Hello anh em, xin chào anh em quay trở lại kênh YouTube của Rock F2P nha. Và chúc anh em có một tuần mới làm việc học tập vui vẻ nha anh em. Thì tuần trước ấy các bạn đã có thông tin về vị tướng mới Lưu Chè đúng không? Và rất là nhiều những cái ý kiến trái chiều đang đến với vị tướng này. Người thì nói rằng Lưu Chè sẽ trở thành một vị tướng giúp bộ binh đi ra khỏi hang. Người thì nói rằng Lưu Chè không phải là một vị tướng quá ngon và không nên đầu tư vào vị tướng này. Vậy thì trong video này chúng ta sẽ cùng tiếp tục phân tích sâu hơn về Lưu Chè sau khi mình đã có một khoảng thời gian tìm hiểu cũng như là nghiên cứu về những cặp tướng chúng ta có thể kết hợp với Lưu Chè nhé anh em. Mình muốn làm rõ một cái vấn đề ở đây cho các bạn hiểu về cái skill 1 của Lưu Chè, đó là kỹ năng trừng phạt Smite Dam so với kỹ năng bình thường nhá. Bình thường ở trong game các bạn sẽ có một cái kỹ năng nó ghi là hệ số sát thương. Đó, sát thương trực tiếp, hay ở tiếng Anh ấy nó ghi là direct dam đi, thì các bạn sẽ ghi là sát thương trực tiếp. Thì cái sát thương này nó sẽ được hưởng lợi từ những cái bùa lợi tăng sát thương kỹ năng. Cụ thể và đơn giản nhất mình có thể lấy ví dụ cho các bạn, đó là từ chiêu 4 của Ji Song Ji. Các bạn sẽ có cái chiêu này là tăng sát thương kỹ năng lên 50%. Thì như vậy các bạn có thể nhận biết một cách rất là rõ. Ví dụ như ở ngoài đồng đi, các bạn đang bắn là 10.000 dam đúng không? Thì sau đó các bạn lắp con Ji Song Ji vào, nó sẽ tăng 50% sát thương lên. Thì để cho nó chắc chắn hơn mình sẽ test luôn cho anh em xem nhé. Ok, mình sẽ vào chiến dịch. Thực ra cái này mình test rất là nhiều rồi, nhưng mà mình muốn test lại một lần nữa thật là nhanh cho anh em, để cho anh em hiểu về cái vấn đề tăng sát thương kỹ năng. Rồi ở đây mình sẽ sử dụng là con gì đó chiêu 1 đi ta. Con nào bây giờ ta? Đây mình sẽ sử dụng Nepki nhé anh em. Đây, đầu tiên là Nepki không mang tướng phụ. Ok. Thực ra thì những cái búp tăng sát thương trong game này mình luôn đánh giá nó là cái búp mạnh nhất. Tại vì nó sẽ trực tiếp nó tăng cái sát thương đỏ các bạn gây ra, hoặc là sát thương trắng các bạn gây ra tùy vào búp. Búp tăng sát thương kỹ năng ấy thì sẽ tăng sát thương đỏ. Còn búp tăng sát thương thì nó sẽ tăng cả đam đỏ cả đam trắng luôn. Đó, các bạn sẽ cùng xem Nepki nhá. Nó ra chiêu lần đầu này. Ok, là 8157 nha anh em. Rồi mình sẽ thoát luôn cho nó đỡ mất thời gian của anh em. Mình sẽ sử dụng luôn. Bây giờ mình sẽ cặp con Ji Song Ji vào phía sau của Nepki này. Ji Song Ji của mình đâu nhỉ? Đây. Ok. Thì hồi nãy là 8157 dam, thì mình cứ cho là 8000 dam là dễ tính. Thì như vậy con Ji Song Ji này ấy, nó sẽ tăng 50% cái lượng sát thương lúc đầu mà con Nepki gây ra. Thì nó sẽ gây cái sát thương đỏ rơi vào con số khoảng tầm 12.000 dam. Đó, chúng ta sẽ cùng quan sát thử nha anh em. Cái này rất là dễ thôi, các bạn có thể test thoải mái. Tại vì các bạn tự test cũng được, nhưng mà mình muốn test cho anh em xem. Đây, Nepki ra sát thương này. Ok, các bạn đã thấy con số chưa? Nó lên là 12.000 dam. Nó tính là khoảng 50%. Thực ra nó chính xác là 50% đấy. Nhưng mà các bạn có thể có những cái búp khác từ bảng tài năng ấy, hoặc là từ trang bị. Nó nhiều yếu tố khác nó có thể khiến con số nó sai số đi một ít. Nhưng mà các bạn có thể thấy là cái bùa lợi tăng sát thương kỹ năng thì nó sẽ tăng chính xác là 50% sát thương đỏ các bạn gây ra. Thì ví dụ mà tương lai ấy, con Lưu Chè nó ra mắt đi, thì các bạn chém, ví dụ các bạn chém được 8.000 dam và các bạn kẹp Ji Song Ji vào ấy, thì các bạn sẽ hoàn toàn mất đi cái búp tăng 50% sát thương kỹ năng này. Tại vì cái kỹ năng trừng phạt ấy nó sẽ không được tăng đam dựa trên cái này nha. Mà kỹ năng trừng phạt ấy nó sẽ được tăng đam dựa trên búp là tăng sát thương đòn tấn công thường. Đó, ở đây mình muốn làm rõ thêm một vấn đề nữa này. Đó, tại vì cái này nhiều bạn thì có thể là chưa nắm được. Ở đây chúng ta có một cái búp là tăng sát thương của con CM chẳng hạn. Thì ở đây CM các bạn sẽ có là sát thương do đội quân gây ra tăng thêm 30%. Thì thực ra cái sát thương của con CM này ấy, nó tăng bao gồm cả đam trắng và đam đỏ nha. Có nghĩa là ví dụ hồi nãy mình dùng Nepki đi. À thôi mình test luôn cho anh em cho nhanh. Ok, mình sẽ sử dụng ở đây. Mình sẽ thử thách này. Ok. Thì ở đây ấy, mình sẽ cho con CM đi chính này anh em. Đó, và Nepki đi phụ nha. À mà không, thực ra thì thôi mình test như vậy luôn đi cũng được, không sao đâu. Tại vì đúng ra ấy, là con CM của mình là cái bảng tài năng nó là bộ binh, đúng chưa? Đó, thì thực ra nó mà đi chính ấy, Nepki đi phụ thì nó cũng không được gọi là chính xác hoàn toàn. Nhưng mà các bạn có thể tính được cái con số đam nó tăng lên. Đó, tại vì hồi nãy mình test Nepki rồi, nhưng bây giờ mình test tiếp bằng Nepki cho anh em xem. Thì hồi nãy Nepki gây sát thương khoảng tầm 8.000 dam đi. Thì ở đây nó sẽ tăng 30%, thì nó có thể nó sẽ rơi vào con số khoảng tầm 10.000 dam nhé anh em. Đó, sau khi con CM nó ra khiên. Nhưng mà mình nghĩ là có thể ít hơn một chút, do cái bảng tài năng của con CM với đồ CM nó không phù hợp với kỵ binh. Ok, CM búp khiên này. Ok, chọc được là 9.500 dam nha các bạn. Anh em thấy không?
Thì nếu mà con CM này ấy nó mà là đồ kỵ hay là bảng tài năng kỵ binh đi, giống con Nevsky ấy, chắc chắn là sát thương nó sẽ tăng là 30%. Đó thì các bạn có thể hiểu được là cái tăng sát thương ở đây là cái gì. Đó, tóm lại là tăng sát thương mà không ghi là tăng sát thương đòn tấn công thường hay tăng sát thương kỹ năng ấy thì nó sẽ tăng cả đam trắng và đam đỏ dựa trên cái con số mà nó hiện ở trên bản đồ nhá. Ví dụ các bạn đánh đam trắng thì đang là 1000 thì con CM búp khiên cái đam trắng ở bạn sẽ tăng luôn thành 1300 nha, là 30%. Đó, tăng sát thương là cái chỉ số mình nghĩ là mạnh nhất của game này rồi, nó sẽ tăng cả sát thương phản công, tăng cả sát thương đánh thường, tăng cả sát thương kỹ năng, đó là cực kỳ mạnh. Đó là lý do con CM mình nghĩ là khá là hay ở trong game. Hiện tại chúng ta cũng không có quá nhiều buff tăng tất cả sát thương gây ra. Chúng ta còn một vị tướng nữa, đó là Nebu. Nebu cũng rất là mạnh, các bạn sẽ được tăng là 15% sát thương gây ra này. Rồi quay trở lại với lưu chè đi. Thì lưu chè các bạn sẽ không được hưởng lợi từ tăng sát thương kỹ năng, nhưng các bạn vẫn sẽ được hưởng lợi từ thứ nhất là cái tăng sát thương này, tại vì nó tăng cả đam trắng, đam đỏ mà các bạn. Cái này nó tăng hết nha. Sát thương gì nó cũng tăng hết á, rất là mạnh. Thì lưu chè ở đây các bạn sẽ được hưởng bùa lợi từ cái búp là tăng sát thương đòn tấn công thường. Và ở đây thì các bạn có thể thấy búp này rất là dễ ở trên con Attila. Ở đây Attila các bạn sẽ có cái búp đó là tăng sát thương đòn tấn công thường 30%. Đó thì có nghĩa là đam trắng các bạn đang đánh thường là 1000 đi, đúng không? Thì con Attila này ra skill một phát là ngay lập tức nó sẽ tấn công là 1300 nha. Và để cho nó khách quan thì mình sẽ test luôn cho các bạn với cái chiêu 1 của Attila này. Đó, video này hơi nhiều test nên là mình cũng hy vọng các bạn xem. Có thể là chúng ta xem và chúng ta nghiền ngẫm thì mình nghĩ là nó sẽ hay hơn rất là nhiều. Tại vì những cái này là những cái cốt lõi của game ấy, các bạn nắm được thì mai mốt nó có ra tướng ấy, các bạn sẽ hiểu được cái nguyên lý hoạt động của nó rất là dễ. Chứ nó không có gì khó cả bạn. Tại vì ở phần bình luận ấy thì có nhiều bạn là hay tranh luận với nhau, mà đa số các bạn tranh luận vì các bạn chưa nắm rõ được những khái niệm cơ bản này. Thì hy vọng qua video này anh em có thể hiểu được thêm nhá. Ok, bây giờ mình sẽ cho con Attila nó tấn công con thành cát tư hãn này. Các bạn sẽ cùng theo dõi đam trắng của Attila trước khi ra skill và sau khi ra skill. Ok, đam trắng là khoảng hơn 700 nha các bạn. Như vậy thì khi mà ra skill Attila sẽ tăng đam trắng lên khoảng tầm 30% nữa. Ok, anh em thấy nó tăng lên 900 không? Đó, đây là do cái lính của Attila đã bị giảm xuống rồi các bạn. Thì ví dụ các bạn đang gây sát thương là 700 đi, các bạn được tăng sát thương đòn tấn công thường thì 30% của 700 là 210 đúng không? Thì cộng lại nó ra khoảng tầm 900. Đó thì cái sát thương tấn công thường đó ấy, nó sẽ bao gồm cả sát thương tấn công và bao gồm cả sát thương phản công nha anh em. Đó, cái này thì rất là nhiều những kiến thức đúng không? Những cái này thì các bạn chơi phải thật sự là nghiền ngẫm thì các bạn sẽ nắm được. Chứ nếu mà anh em chỉ chơi vui vẻ thì thường các bạn cũng không để ý những cái tiểu tiết này ấy. Ok, thì như vậy với cái búp tăng sát thương này của Attila thì tại sao ấy mình lại nói là thực ra cái con lưu chè mình nghĩ là nó khá là tiềm năng. Tại vì các bạn tăng sát thương đòn tấn công thường thì các bạn sẽ tăng thứ nhất là trong tất cả đòn tấn công thường là 1 này, tất cả đòn tấn công phản công là 2 này, và các bạn còn tăng thêm cả sát thương kỹ năng nữa. Mình sẽ lấy ví dụ đi. Trên con Quan Vũ, mình sẽ lấy ví dụ trên con Quan Vũ chẳng hạn. Ví dụ các bạn sử dụng cho Quan Vũ là đội hình tam giác thì các bạn chém 10 lượt đầu tiên trước khi mà Quan Vũ ra chiêu, mình cứ ví dụ là 10 lượt đi. Thì trước khi Quan Vũ ra chiêu thì cả 10 lượt đó Quan Vũ gây sát thương là bình thường đúng không? Không có tăng sát thương. Và khi mà Quan Vũ chém chiêu 1 thì cái chiêu 1 của Quan Vũ mình ví dụ là được tăng 5% sát thương kỹ năng tới từ đội hình tam giác. Ok. Còn đối với lưu chè thì các bạn trong 10 lượt đầu tiên khi bắn tích nộ ấy thì cả 10 lượt đó lưu chè đều được tăng là 5% sát thương. Chính xác chưa? Tại vì 5% sát thương này là tới từ cái đội hình vòm, mình ví dụ vậy đi. Và cái đội hình vòm này nó cũng sẽ tăng cái sát thương cho cái Smite Dam lên là 5% luôn. Thì điều đó đồng nghĩa với việc là lưu chè gây sát thương kỹ năng ấy nó cũng sẽ cao 5%, đúng không? Thì như vậy các bạn có thể hình dung được ấy là trong cùng một cái chu kỳ ra skill thì cái con lưu chè ấy, nó sẽ gây sát thương nhiều hơn so với con tướng gây sát thương kỹ năng nha các bạn. Nó nếu mà chúng ta đang set ở trên cái cương vị ấy, đó là ở cái bùa lợi tăng sát thương kỹ năng và bùa lợi tăng sát thương đòn tấn công thường là bằng nhau. Tiếp đó thì mình muốn giải thích cho anh em một vấn đề nữa, đó là tấn công bộ binh. Thực ra thì tăng tấn công bộ binh là tăng chỉ số tấn công bộ binh ở trong quân đoàn của các bạn. Và khi các bạn tăng chỉ số tấn công lên ấy, thì các bạn cũng sẽ được tăng cả sát thương đánh thường và sát thương đỏ nha. Nhưng mà tăng chỉ số tấn công thì nó khác với lại tăng thưởng sát thương đòn tấn công thường. Ok anh em. Và sau khi mình dành thời gian để nghiên cứu ấy thì mình thấy là có một số vị tướng trong game hiện tại đang có cái khả năng là tăng sát thương đòn tấn công thường và tăng liên tục nhá, chứ không phải từ skill giống như là Attila. Và rất là bất ngờ khi chúng ta có Quan Vũ anh em ạ.
Quan Vũ khi mà các bạn tấn công thành trì hoặc thành phố thì các bạn sẽ được tăng 15% sát thương từ đòn tấn công thường gây ra. Nhưng mà rất tiếc là Quan Vũ chiêu 1 đấy lại là một cái chiêu được hưởng lợi từ cái bùa lợi tăng sát thương kỹ năng. Tại chiêu 1 của Quan Vũ là hệ số trực tiếp. Đó, thì Quan Vũ các bạn cũng được tăng tấn công thường nha anh em. Thứ hai là chúng ta có Pierrot, thì Pierrot với chiêu 2 này ở cấp độ tối đa các bạn cũng sẽ được tăng cái sát thương đòn tấn công thường lên là 20%. Tiếp đó chúng ta có Zenobia, thì khi mà các bạn sử dụng Zeno để đồn trú ấy, các bạn cũng sẽ được tăng sát thương từ đòn tấn công thường gây ra là 15%. Đó. Thì mình nghĩ là Zeno thì là một vị tướng đép ấy, thì chả lẽ lại sử dụng lưu chè đép với Zeno thì nghe cũng hơi kỳ. Tuy nhiên thì Gogo đúng không? Cũng là một vị tướng gây smite dam, thì có lẽ cũng có thể kết hợp với Zeno tốt đấy anh em ạ. Ok anh em, và đó là tất cả những cái gì mình muốn chia sẻ về cái bộ skill của lưu chè, đặc biệt là về cái khái niệm mới là smite dam hay là kỹ năng chinh phạt. Nó thì mình hy vọng là qua video này chúng ta đã hiểu được cách hoạt động của cái hệ thống smite dam mới, và cũng như là cả cách hoạt động của những cái búp cũ ở trong game, như là tăng sát thương đòn tấn công thường này đúng không, như là tăng sát thương và tăng sát thương kỹ năng. Không biết là các bạn có cái thắc mắc nào xung quanh vị tướng lưu chè và những cái búp ở trong game thì các bạn có thể bình luận ở phía bên dưới để chúng ta thảo luận với nhau một cách văn minh nha. Anh em đừng quên để lại một like vào cái kênh để ủng hộ cho Doc 2P có cái động lực ra những video mới nhất, và cũng cảm ơn anh em nào đã ngồi theo dõi đến giờ phút này. Hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Bye bye.